Chào anh em, hôm nay mình tiếp tục hướng dẫn anh em làm cái chiếc cây cáp có hiệu ứng như thế này. Đây, hiệu ứng hình rồi là gì san hô, nấm, hình giọt nấm nha. Nhiễu màu nó nhiễu xuống như thế này nè. Vâng, để làm một cây cáp như vậy thì tìm có cái keo và màu. Cũng như mấy clip trước mình xin giới thiệu về cái cách chọn màu để làm ha. Trước tiên mình giới thiệu về màu là màu này, cái này là màu của Trung Quốc nè, mình order trên Shopee, màu Trung Quốc. Cá nhân mình thì mình thấy nó rẻ, mình nên mua thử về mình làm có được, nó không ra được cái hiệu ứng như thế này mà nó chỉ lon ở trên bề mặt thôi nha, cho nên bỏ qua một bên. Để làm cái hiệu ứng đó thì mình mua màu của hãng Bitana của Mỹ. Cái lọ này nó là bao nhiêu ml đây, không để dung tích nè, gần tương đương với 15 ml. Trên Shopee bán 85.000 ha. Mua cái hãng này làm tốt nhất. Để làm cái hiệu ứng như vậy thì mình nhất thiết là phải có màu trắng nha, màu trắng của Bitana. Thứ hai là mình giới thiệu là cái màu của Đức Thành Dê Xin nè ha. Màu trắng xài cũng được, màu điều kiện cương quyết của mình là mình xài màu trắng của Bitana nha, tí nữa mình sẽ nói sau. Còn màu thì mình mua của Đức Thành Dê Xin, 80.000 một chai 30 ml nha. Không nhất thiết phải mua màu không nhất thiết phải mua của Mỹ đâu, Bitana đâu nha. Rồi giờ mình chuẩn bị dụng cụ nha. Khuôn chuẩn bị cho mình 2 que tăm. Bây giờ mình pha keo nha. Giờ mình bỏ qua bước pha keo đi, tí nữa mình sẽ mà mấy cái lúc trước mình chỉ pha keo rồi nha. Đây, keo mình đã pha xong. Mình quên nói một cái vấn đề quan trọng, đó là các bạn cần độ trong thì các bạn nên xài keo A50 nha. Cái này mình cần độ trong nè, độ trong suốt nè, không nên dùng keo loại 2. Keo loại 2 nó sẽ không trong như vậy đâu nha. Đây, keo A50 mình đã pha xong, không có bọt nha, không có bọt như keo loại 2. Mình cho vào khuôn. Với quan trọng nữa là các bạn trước khi pha keo các bạn nhớ coi đồng hồ nha, để mình canh giờ để mình nhỏ màu. Tại vì làm cái mẫu này mình phải canh giờ keo nó sệt lại rồi mới nhỏ màu, nó mới ra được cái hữu như vậy. Nếu các bạn mới pha keo xong mà các bạn nhỏ màu vô liền màu nó sẽ chìm xuống dưới đấy, nó sẽ không đẹp. Đây, rất là quan trọng. Tùy vào loại keo mà mình canh là tầm khoảng 1 tiếng, 2 tiếng, 1 tiếng rưỡi, tối đa là 3 tiếng mình canh nhỏ màu nha. Keo nào mà nhanh khô quá thì 1 tiếng, keo nào mà khô lâu thì 2 tiếng hoặc 3 tiếng. Nhỏ vào khuôn. Rồi bắt đầu mình canh đồng hồ nha. Sau khi pha keo là mình canh đồng hồ. Keo này thì nó nhanh khô lắm cho nên mình canh là 2 tiếng. 2 tiếng sau mình sẽ quay lại mình nhỏ màu. Sau khi 2 tiếng xong thì keo nó bắt đầu nó sệt lại ha. Các bạn kiểm tra bằng cách là mình lấy cái tăm nè, mình quệt miếng keo. Cái keo này mình còn lỏng nè. Đây, cái keo này mình pha trước 2 tiếng rồi nè, nó kéo hình sợi như thế này nè, bạn nhìn tâm nè, kéo hình sợi như thế này nè, đó là được nha. Còn cái keo này còn nó vẫn còn lỏng, nó chưa kéo sợi, các bạn thấy rõ không, nó chưa kéo sợi. Còn keo mà nó kéo sợi thế này là ok, các bạn có thể nhỏ màu. Tại cái cốc keo này mình pha trước 2 tiếng rồi nè, để mình làm chuyện khác đó cho các bạn xem, để tiết kiệm thời gian, để mình nói vậy các bạn dễ hiểu ha. Chờ 2 tiếng thì lâu quá. Keo còn lỏng này, các bạn nhỏ vào thì nó sẽ ra cái màu nó chìm xuống dưới, nó không có đẹp, nó không ra hiệu ứng nấm
hoặc là cái bề mặt nó phủ hết màu luôn. Bây giờ mình sẽ nhỏ màu nha. Đây cái màu này là của Đức Thành nè, mình mua cái hũ này nè, bây giờ mình chiết vô cái lọ này nè, mình dễ nhỏ, chứ cái hũ lớn này mà nhỏ vô nó màu nó sẽ chảy xuống nhiều lắm. Trước khi nhỏ mình lắc đều lên. Đây cái màu trắng mình cũng chiết vô cái hũ nhỏ nè, từ cái hũ lớn mình chiết vô hũ nhỏ nè để nhẹ nhỏ. Mấy cái hũ này á, thì mấy cái lọ này á, thì mình dùng cái lọ thuốc nhỏ mắt nè, hay là tận dụng mấy cái lọ mà bỏ đi mình chiết qua ha, hoặc ra mấy cái shop đồ nhựa á, mua chừng khoảng ngàn có bán lẻ thì 1000 cái à. Rồi bắt đều lên, nhỏ vô. Đối với một cái cáp á, cũng keo của mình đang sử dụng á, thì mình chỉ nhỏ 2 màu và 1 giọt trắng. Đó, các bạn thấy nó lon không? 2 màu và 1 giọt trắng. 2 màu, 1 giọt trắng. Đây cũng vậy. Xong á, thì các bạn dùng tâm đẩy nhẹ đi cho nó lon đều cái cây cáp. Chú ý là nhẹ thôi nha, không có quậy nha, nhẹ thôi. Quậy quá tí nữa nó ra cái thành phẩm nó không đẹp, tí nữa mình sẽ cho các bạn xem. Đấy, cho nó lon đều hết cây cáp kìa, không còn chỗ trống nào luôn. Lon đều ra. Đây cái gì? Lon đều ra hết. Nhẹ thôi. Đừng có thọc cái tâm sâu quá nha các bạn. Chỉ thọc cái quậy trên bề mặt thôi, mà quậy nhẹ thôi nha. Cho nó lon hết bề mặt. Rồi xong. Sau đó mình dùng cái trang tim úp lại. Này, trang tim này mình đổ keo sẵn rồi nè. Sao nó mờ vậy ta? Mình đổ keo sẵn rồi nha. Keo trong cứng rồi, nó cứng rồi. Sau đó mình úp vô vẫn như cũ, canh đều 4 góc, không thể mình sẽ bị trang tim bị lệch. Úp vô canh đều 4 góc nha các bạn. Trường hợp mà nó tràn lên quá, trước khi mình úp xuống mình coi, sau đó mình đặt thẳng xuống. Tại bây giờ nó tràn lên quá mình đâu có thấy góc nào đâu. Đó. Canh trước, úp xuống, canh đều 4 góc. Keo nó dính đầy tay hết trơn rồi. Rồi. Khi keo mà dính tay á, thì các bạn có thể lấy giấy chùi, hoặc mà da nào mấy bạn gì mà dính quá thì có thể dùng xà bông rửa chén, rửa sạch sạch. Tại nó giống như là dầu ăn gì thôi, nó nhớt giống như dầu ăn gì đó. Xong cơ bản là mình đã hoàn thành cái mấy bước cơ bản. Pha keo, nhỏ màu, chờ cây sệt mới bắt đầu nhỏ màu nha. Chứ nếu mà keo không sệt á, thì nó sẽ ra thành phẩm như thế này. Đây, cái này là keo mình chưa đủ độ sệt nè, bạn thấy không? Màu nó sẽ xuống cái bề mặt nè, nhìn nó không có đẹp. Camera mờ quá, bạn thấy rõ. Bạn chịu khó xem giùm mình nhé. Thấy không? Các bạn thấy không? Nó sẽ không lon bề mặt nè, màu nó sẽ chiếm hết cái bề mặt này, mình sẽ không thấy được cái giọt nấm. Còn nếu mà keo á, mà đặc quá, sệt quá, mà lỡ các bạn quên thời gian để mà nhỏ màu á, thì nó sẽ ra thành phẩm như thế này. Keo nằm trên mặt không à.
nó không có chìm, nó không có kéo giọt xuống như thế này nè. Này lý do là keo mình quên thời gian này, mình nhỏ màu vô, nhỏ bắt chấp vô nè, mà keo nó không có xuống được, tại keo nó sệt quá làm sao nó xuống được. Đó là mấy điều cần lưu ý. Cái thứ ba nữa, như cái nãy mình nói, bây giờ nếu mà các bạn mà lỡ mà quậy quá, quậy keo mạnh quá thì nó sẽ ra như thế này. Quậy keo mạnh quá nó cái hình sợi mới ra cái gì á. Keo này cả sản phẩm này là keo này do lỏng quá nè, chưa đủ độ sệt, nó xuống màu quá trời xuống luôn bề mặt, nên bây giờ nó là không đẹp như thế này. Đây, để tiết kiệm thời gian mình hướng dẫn nè. Cái này mình đổ hôm qua rồi nha, bây giờ mình khui nha, mình gỡ khuôn cái này xong rồi để qua bên đi. Đây các bạn thấy không, nó có hình nấm nè. Đấy, cái này mình cân cũng chưa chuẩn nè, cái này thì nó hơi sệt quá cho nên nó lon xuống chưa hết, nhưng mà cơ bản như vậy á thì cũng được rồi. Đấy, các bạn thấy hình nấm không? Thì mấy điều mình cần lưu ý như vậy đó, thứ nhất là canh thời gian, thứ hai là phải sử dụng đúng loại màu. Màu thì mình có thể mua đứt thành resin, mình chuộng màu này gọi là màu cồn, alcohol in, màu cồn. Còn màu trắng nhất quyết phải xài của Mỹ nha bạn, Binata. Đây tên hãng của nó nè, tên sản phẩm là Binata. Màu của nó gọi là Blanco, màu Blanco, màu trắng. Tại xài màu của trắng mà của Trung Quốc nó sẽ không kéo sợi như được như vậy đâu. Riêng cá nhân mình làm thì nó sẽ không có sợi được như vậy, mình thử rồi. Rồi thì cơ bản là hôm nay mình hướng dẫn xong cái cách làm cái cây cám kéo sợi hình nấm rồi đó. Các bạn có thắc mắc gì thì cứ comment cho mình nhận thông báo, mình sẽ trả lời ngay. Rồi, cảm ơn các bạn nha. Quên, cái clip sau mình sẽ hướng dẫn các bạn làm cái cây cáp cá koi này nè. Cây cáp cá koi, từ cách làm ra được con cá như thế này và kết hợp màu như thế này. Ok, nếu các bạn thấy hay thì cho mình một lượt like và một chia sẻ, một lượt đăng ký nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye.